Và đeo cười cái đồ của trẻ này. Rằng anh yêu em nhiều con, anh không biết phải nói thế nào. Để hơi căng trong lòng, khi em nhìn anh, là anh thay cuộc đời anh, là quá khứ và cả tương lai, là hiện tại không bao giờ phai. Tình yêu trong anh thầm lặng nhưng không có nghĩa không rộng lớn. Em nhỏ anh đôi khi quá nói nên lời, mong em hãy chấp nhận thôi. Dù đã tôi hay hơn là sóng, rộng hơn là đất, sáng hơn là trời. Anh yêu em, anh yêu em thật. Chào các bạn, đây là địa bàn của bên Chimay Văn Thăm, cũng là địa bàn của xã Châu Mố này. Ranh dưới, tức nói chung là ranh dưới đây. Anh em đang chơi tại ranh dưới sông Ba. Có gì hay lấy chim tí nha. Rồi. Lên tông rồi, tôi không lên tông. Anh em chúng tôi tạm dừng tại đây.